Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi ném mấy chục tấm hỏa đạn phù một cách phung phí thì Hàn Lập rất nhanh đã trở thành tâm điểm bàn tán. Ai nấy đều cho rằng hắn chắc hẳn là con cháu của một đại gia tộc tu tiên nào đó, mặc dù chẳng ai nghe danh gia tộc họ Hàn nào ở Khê Quốc lại giàu có đến vậy. Bên cạnh những lời bàn tán sôi nổi thì cũng có người cho rằng hắn chẳng có tài cán gì ngoài việc ném phù. Hàn Lập nghe thấy thế nhưng vẫn giữ vẻ mặt bình thản. Ngày hôm sau, vòng thứ 2 của thí kiếm đại hội tiếp tục diễn ra. Khi được gọi đến tên, phía dưới rất nhiều người đã truyền tai nhau rằng Hàn Lập chính là một tên phá gia chi tử. Lần này, đối thủ của hắn là một nam đệ tử thanh tú, ăn mặc gọn gàng và chỉ mang theo một túi trữ vật duy nhất. Khuôn mặt cậu ta vẫn còn nét ngây thơ nhưng ánh mắt đầy vẻ ngưng trọng khi nhìn Hàn Lập. Khi tiếng bắt đầu vang lên, Hàn Lập đưa tay vào túi trữ vật, nhưng đối thủ của hắn nhanh hơn một bước. Hai luồng bạch quang lóe lên, hai cây băng chùy sáng loáng bay vút về phía Hàn Lập. Cùng với đó, thân thể thiếu niên kia phóng thẳng lên phía trước. Cậu ta đã học theo Hàn Lập, xung phu để ép đối thủ rồi lao lên cận chiến. Hàn Lập thoáng ngẩn người, rồi bật cười. Hắn không hề hoảng sợ, thân hình lướt qua tránh thoát cây băng chùy. Thấy đối thủ đang lao đến với vẻ mặt mừng rỡ, Hàn Lập vung tay, một luồng hàn quang phát sáng ra từ lòng bàn tay hắn. Nhưng vật trong tay hắn chưa kịp tung ra, thân hình hắn đã mờ đi, rồi biến mất không dấu vết bằng lai im bộ. Thanh niên đệ tử trẻ tuổi kia đánh hụt, liền ngạc nhiên vô cùng, pháp khí hình lưới trong tay cũng ảm đạm đi. Chưa kịp định thần tìm kiếm bóng dáng Hàn Lập, một cơn đau nhói chợt ập đến sau gáy, rồi chớp mắt tối sầm, cậu ta ngã vật xuống đất, bất tỉnh. Cả đấu trường lại một phen xôn xao, một vài đệ tử có kiến thức hơn đã nhận ra lai lịch thân pháp của Hàn Lập có nguồn gốc từ võ thuật của thế tục, nhưng cao minh đến trình độ này thì họ đúng là chưa từng thấy bao giờ. Thời gian rất nhanh trôi qua, ngày thứ 13 cũng là vòng tuyển chọn cuối cùng của tông nội tỷ thí ở Lạc Vân Tông đã kết thúc. Cùng lúc đó, trong một tòa lầu trên sườn núi chính, 7-8 vị tu sĩ kết đan kỳ đang tụ họp bàn về chuyện ai sẽ là người dẫn đội trong kỳ thí kiếm đại hội sắp tới. Khi cuộc họp đang diễn ra, một nam tử trúc cơ hậu kỳ bước vào, mang theo danh sách những đệ tử trúng tuyển cuối cùng. Tổng cộng có 3 đệ tử trúc cơ kỳ và 21 vị tu vi luyện khí kỳ. Khi ngọc giản được truyền tay các trưởng lão, ai nấy đều lộ vẻ kinh ngạc và âm u bất định. Đặc biệt, phong chủ họ Tân của Thiên Tuyền Phong còn chớp mắt liên tục, lộ vẻ ngoài ý muốn. Hóa ra, trong số những người trúng tuyển, Thiên Tuyền Phong của ông lại có đến 6 người, một con số bất ngờ khiến các phong khác cảm thấy hổ thẹn và có chút ghen tị. Điều đáng nói hơn, trong đó có 2 đệ tử luyện khí kỳ mới nhập môn vài năm, đó là Độ Đông và Hàn Lập. Lúc này, vị nam tử trúc cơ hậu kỳ liền giải thích. Độ Đông sở hữu Hàn Nguyệt Luân, một pháp khí băng thuộc tính đỉnh cấp có uy lực cực lớn, có thể đóng băng đối thủ chỉ sau một chiêu. Pháp khí này được cho là trấn tộc chi bảo của Độ gia, một gia tộc đã bị tiêu diệt 200 năm trước. Còn về Hàn Lập, hắn không có pháp khí cao cấp nhưng lại nổi tiếng bởi cách ra tay hào phóng. Trong trận đấu đầu tiên, hắn dùng hơn 30 tấm hỏa đạn phù cùng lúc để hạ gục đối thủ. Những trận sau đó, hắn lại thi triển chiểm vũ khí của thế tục và thủ pháp thao túng hỏa diễm xảo diệu. Kết hợp với sự hỗ trợ của phù, mặc dù tốn kém nhưng điều tra cho thấy hắn là một tán tu tinh thông chế phù thuật và có gia thế khá giả nên việc sử dụng phù nhiều không phải là vấn đề. Cũng trong lúc này, ngay khi vừa kết thúc vòng tỉ thí cuối cùng, Hàn Lập bất ngờ phát hiện minh hồn châu trong cơ thể bỗng nóng rực lên, báo hiệu đề hồn thú đã chính thức tiến cấp. Hắn lập tức trở về động phủ, ngay khi tiến vào bên trong, hắn bị dọa cho một vố thót tim, căn phòng trở nên ảm đạm, u ám, khắp nơi tràn ngập quỷ khí đen xì và âm hàn băng khí. Đề hồn thú đã biến mất, thay vào đó là một cái kén hình tròn cao hơn 1 trượng, đen xì phát sáng với quang mang màu đen lưu chuyển trên bề mặt. Hắn cũng rất mong ngóng không biết đề hồn thú sẽ biến hóa thành bộ dạng gì đây. Không lâu sau, âm hàn quỷ khí bị hút mạnh vào cái kén đen. Tiếp đó, hắc quang trong thạch thất phát sáng chói lóa, một đạo khắc ảnh bắn thẳng đến khiến Hàn Lập giật mình định né, nhưng chợt nhớ ra điều gì đó, hắn liền đứng yên. Ngay lập tức, một vật nhỏ xíu lạnh như băng nháy mắt bay vào ngực Hàn Lập và bị hắn tóm lấy. Đây là... Hàn Lập kinh ngạc nhìn vật nhỏ trong tay mình, đó là một con khỉ nhỏ xinh đẹp bằng nắm đấm, không nghi ngờ gì nữa, chính là đề hồn thú sau khi tiến hóa, ngoại trừ bộ lông từ trắng bạc biến thành đen nhánh, các phần khác hầu như không đổi. Nhưng khi quan sát kỹ hơn, Hàn Lập phát hiện 2 điểm khác biệt, dưới mũi của đề hồn thú xuất hiện thêm một cái lỗ nhỏ khác và trên lưng nó có thêm hoa văn mặt quỷ. Điều này khiến hắn không khỏi thất vọng, gây động tĩnh lớn như thế, những tưởng đề hồn thú sẽ biến thành bộ dạng ngầu lòi lắm. Đang lúc hắn trò chuyện với con khỉ nhỏ, một truyền âm phù bất ngờ được gửi đến. Bên trong viết rõ, Hàn Lập, Thiên Tuyền Phong được lựa chọn tham gia đại hội thí kiếm, đợi lát nữa triệu tập đến Bạch Phượng Phong tiếp nhận chỉ điểm của Tống sư thúc. Đọc xong, hắn bất giác ngây người. Tống sư thúc, Bạch Thượng Phong, đó không phải là nữ tu kết đan được xưng là đệ nhất mỹ nữ của Lạc Vân Tông sao? Không lâu sau, Hàn Lập đã có mặt ở Triều Phượng Các để nhận sự chỉ điểm của Tống sư thúc. Lúc này, nàng ngồi trên lầu 2, quay lưng về phía hắn, cảm nhận có người đến, cô nàng khẽ quay đầu, thanh âm vang lên nói: "Ngươi nhập môn chưa lâu, có bất kỳ chỗ nào không hiểu trong việc tu luyện đều có thể đến hỏi ta." Nương theo thanh âm của nàng vang lên, Hàn Lập rõ ràng cảm nhận được đối phương sử dụng bí thuật thăm dò tinh thần. Điều này làm hắn cảm thấy nữ nhân kia có chút thú vị. Đến đây thì cũng hết tập 152 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.